Biển cả luôn là nơi khiến nhân loại vừa mê đắm vừa run rẩy. Chúng ta có thể lên mặt trăng, gửi tàu thăm dò đến tận rìa hệ mặt trời, nhưng dưới đại dương, chúng ta chỉ mới khám phá được một phần nhỏ như mũi chích vào đại dương mà thôi. 70% diện tích trái đất là biển, 5% trong số đó đã được con người tìm hiểu. Như vậy 95% đại dương còn lại, nơi đó có gì? Hãy like và đăng ký kênh và nhớ xem đến cuối video để khám phá những điều bí ẩn và kỳ bí có thật vẫn đang tồn tại nhé. Một tam giác Bermuda, cổ máy nuốt chửng. Tam giác Bermuda hay còn được biết đến với cái tên tam giác quỷ là một vùng biển không hề có ranh giới cố định, không có bức tường vô hình nào, không có đường kẻ trên bản đồ, nhưng nó nằm ở khu vực hướng Tây của Bắc Đại Tây Dương, nơi hàng loạt máy bay, tàu thuyền và thậm chí cả những đội cứu hộ được cho là đã biến mất trong hoàn cảnh bí ẩn đến mức khoa học cũng bó tay. Nếu vẽ ra thì tam giác này thường được xác định bởi 3 điểm: Miami, Hoa Kỳ, Bermuda, Puerto Rico. Nhưng thật ra mỗi cơ quan, mỗi nhà nghiên cứu lại vẽ một kiểu, nên mới nói lãnh thổ của Bermuda không cố định, rất phù hợp với tính cách lúc ẩn lúc hiện của nó. Đây là vùng biển được liệt vào câu lạc bộ những nơi làm con người biến mất mà không kịp nói câu tạm biệt. Nó trở thành tâm điểm của chuyện truyền thuyết, phim khoa học giả tưởng và cả những nghiên cứu thật sự nghiêm túc của quân đội. Bermuda không chỉ là một vùng biển, nó là một hiện tượng. Điều kỳ lạ không chỉ nằm ở việc tàu thuyền biến mất mà là cách chúng biến mất. Radio đột ngột nhiễu mạnh, la bàn quay như say rượu, radar đứt tín hiệu, thời tiết chuyển xấu chỉ trong vài phút và đặc biệt không tìm thấy mảnh vỡ. Đây mới là điều khiến Bermuda nổi tiếng đến mức khoa học nhiều lần phải làm lại bài kiểm tra. Những câu chuyện bí ẩn khiến Bermuda thành huyền thoại. Chuyện một Flight 19, phi đội biến mất trên bầu trời quang mây tạnh. Ngày 5 tháng 12 năm 1945, 5 máy bay ném bom TBM Ivaner của Hải quân Mỹ xuất phát từ Florida tập huấn thường lệ. Trời đẹp, khí hậu lý tưởng. Thì 40 phút sau, tín hiệu radio vang lên. La bàn của tôi, nó đang điên. Tất cả hướng đều sai. Phi công trưởng Kelly Taylor cho rằng họ đang ở vị trí lạ và chỉ hơn 1 giờ sau, cả phi đội mất tích. Mỹ điều một máy bay cứu nạn với 13 người chiếc máy bay cứu nạn cũng mất tích luôn. Không có tín hiệu SOS, không mảnh vỡ. Sổ ghi chép hải quân ghi dường như họ bay vào một nơi khác. Chuyện hải USS Cyclops, con tàu khổng lồ bốc hơi. Năm 1918, tàu USS Cyclops chở hơn 300 người, dài 165 mét. Con tàu gửi tín hiệu bình thường, thời tiết ổn. Rồi, im lặng, không một tiếng gọi cứu không một mảnh vỡ nổi lên, không một bằng chứng chìm xuống. Chính phủ Mỹ phải làm một báo cáo ngắn gọn mà đầy cay đắng. Con tàu biến mất không để lại dấu vết, nguyên nhân không xác định. Nó được coi là vụ mất tàu bí ẩn nhất lịch sử Hải quân Hoa Kỳ. Chuyện bà The Wishcraft, chiếc thuyền gọi cứu hộ nhưng không còn đó. Ngày 22 tháng 12 năm 1967, một thuyền trưởng gọi cho đội tuần duyên: tôi đâm phải vật gì đó, thuyền vẫn nổi nhưng tôi cần giúp đỡ. Chỉ 16 phút sau, đội cứu hộ đến vị trí đó và không còn gì, không có thuyền, không có người, không có dấu vết. Chỉ 16 phút, một con thuyền không thể chìm nhanh đến vậy, trừ khi nó là rơi xuống một cái hố vô hình nào đó. Những hiện tượng kỳ lạ được phi công, thủy thủ ghi lại. Nhiều lời kể từ các thủy thủ sống sót khiến người ta càng tin rằng Bermuda không bình thường. La bàn xoay 20 đến 30 độ rồi trở lại. Có ánh sáng xanh phát ra dưới nước. Mặt biển đột nhiên phẳng như gương. Bầu trời đổi màu chỉ trong vài giây. Âm thanh radio bị kéo dài như phát trợ. Một phi công còn nói: tôi cảm giác cả máy bay trôi vào một nơi mà thời gian chạy chậm hơn. Nghe như phim khoa học viễn tưởng, nhưng những báo cáo kiểu này nhiều đến mức quân đội Mỹ từng mở hồ sơ mật để nghiên cứu. Khoa học bước vào cuộc, lý giải hợp lý nhưng không đủ để xóa bí ẩn. Nhiều giả thuyết khoa học đã được đưa ra, nhưng điều thú vị là mỗi giả thuyết chỉ giải thích được một phần, không cái nào bao trọn toàn bộ các vụ mất tích. Thuyết một bong bóng metan khổng lồ dưới đáy biển. Đây là giả thuyết nổi tiếng nhất. Khi túi metan dưới đáy biển nổ, nước mất độ nổi tàu chìm thẳng đứng, khí metan bốc lên làm động cơ tắt, radar radio bị nhiễu. Nghe cực hợp lý, nhưng vấn đề là metan có ở nhiều nơi khác trên thế giới, nhưng chỉ Bermuda có tần suất mất tích cao đến mức quá đáng. Thuyết 2, từ trường bất thường la bàn lệch hướng. Một số khu vực Bermuda nằm đúng điểm mà bắc từ bằng bắc địa lý, khiến la bàn cực kỳ nhạy cảm. Khi la bàn lệch chỉ 2 đến 5 độ, tàu cổ dễ lạc hướng. Nhưng la bàn lệch không thể khiến 6 máy bay hiện đại mất tích cùng lúc. Thuyết 3, dòng hải lưu Gulf Stream mạnh nhất Đại Tây Dương. Gulf Stream mạnh như băng chuyền siêu tốc dưới nước, cuốn sạch mảnh vỡ, che dấu vết cực nhanh, đưa vật thể đi hàng trăm km trong vài giờ. Điều này giải thích vì sao không tìm thấy xác tàu, nhưng mà không giải thích vì sao thiết bị điện tử trục trặc. Thuyết 4, bong bóng từ tính Magnetic Hole. Nhiều nhà địa chất cho rằng Bermuda có túi từ trường không ổn định, vùng rỗng từ trường khiến tín hiệu tắt bật, nhưng chưa ai trực tiếp đo được nó. Vậy lời giải nào đúng?
Bermude không có một bí ẩn duy nhất, nó là tổ hợp của nhiều bí ẩn trộn lại thành công thức hoàn hảo để con người biến mất. Hai biển quỷ Nhật bản Dragon Triangle, biển quỷ Nhật bản Dragon Triangle là vùng biển bí ẩn nằm giữa Nhật Bản, Đài Loan và Guam. Nếu Bermude ở phía Tây Đại Tây Dương nổi tiếng với những vụ mất tích khó hiểu, thì Dragon Triangle chính là người anh em sinh đôi ở Thái Bình Dương, nơi mà người ta tin rằng từng là lãnh địa của những con rồng biển khổng lồ. Từ hàng trăm năm trước, thủy thủ Nhật Bản đã truyền tai nhau rằng vùng biển này có linh hồn chiến binh, quái vật kéo thuyền và những cơn sóng bất thường xuất hiện như muốn nuốt chửng mọi thứ. Dù nghe có vẻ huyền bí, nhưng chính những vụ việc ở thế kỷ 20 mới biến nơi đây thành huyền thoại. Vụ nổi tiếng nhất là năm 1953, khi chính phủ Nhật cử tàu nghiên cứu Kaiomaru số 5 đến khảo sát những hiện tượng kỳ lạ. Con tàu cùng với 31 người biến mất không để lại bất kỳ tín hiệu SOS hay manh mối nào. Giống như một tin nhắn, alo còn không bị xin luôn, nhưng lần này là cả một đoàn thủy thủ mất tích. Sự kiện gây chấn động đến mức Nhật Bản phải dừng nhiều dự án nghiên cứu trên biển suốt nhiều năm sau. Ngoài ra, có vô số lời kể từ ngư dân Okinawa nói rằng họ từng thấy những cột lửa bùng lên từ mặt biển, ánh sáng màu cam đỏ rực như thể dưới đáy có thứ gì đang thở ra hơi nóng. Một số thuyền khác thì nghe tiếng nổ vọng từ biển sâu, rung lắc đến mức ai cũng tưởng vừa gặp thiên tai. Dù có phần phóng đại, nhưng số lượng người chứng kiến quá nhiều khiến giới khoa học cũng phải thừa nhận khu vực này có hoạt động địa chất bất thường. Từ thập niên 1950 đến 1960, hàng trăm tàu cá và tàu nhỏ bị ghi nhận mất tích tại Dragon Triangle. Điều kỳ lạ là nhiều vụ biến mất xảy ra lúc biển lặng, trời trong, không có bão. Nó khiến vùng biển này như có một công tắc vô hình, khi bật lên, mọi thứ biến mất không dấu vết. Một câu chuyện nổi tiếng khác là đảo Duwang từng xuất hiện trên bản đồ cổ của Nhật Bản, bỗng nhiên biến mất hoàn toàn. Không phải chìm từ từ mà biến mất kiểu bốc hơi, khiến nhiều người tin rằng rồng biển đã đổi lãnh thổ và nuốt trọn hòn đảo. Phần khoa học thì nói gì? Trước tiên, Dragon Triangle nằm đúng trên vành đai lửa Thái Bình Dương, nơi có hàng loạt núi lửa ngầm hoạt động mạnh. Những cột lửa hay ánh sáng đỏ thực chất có thể là khí nóng, lưu huỳnh hoặc magma bốc lên từ đáy biển. Giống như nồi nước bạn đun sôi mà quên tắt bếp, nó trào ra không phải do quỷ dữ mà do nhiệt độ quá cao. Tiếp theo, dưới đáy biển có túi metan hydrat khổng lồ. Khi metan phun lên mặt biển, nó tạo thành cột bong bóng làm giảm lực nổi của nước. Một con tàu đi đúng điểm, đó có thể chìm thẳng xuống mà không kịp phản ứng. Một số vụ nổ hoặc ánh sáng bí ẩn cũng có thể là do metan bắt lửa. Thứ ba, nơi đây là giao điểm của dòng biển Kuroshio mạnh như dòng sông cao tốc dưới nước và dòng lạnh Oyashio. Hai dòng này chạm nhau tạo ra xoáy nước, dòng chảy đảo chiều và thậm chí là sóng đứng cao 20 đến 30 mét. Một bức tường nước cao bằng tòa nhà đột ngột xuất hiện sẽ không chừa cơ hội sống cho con tàu nào. Cuối cùng, địa chất khu vực liên tục dịch chuyển khiến các đảo nhỏ có thể chết đi sống lại khi núi lửa dưới biển phun trào. Đảo xuất hiện khi động đất kéo đáy biển xuống, đảo biến mất. Vậy là hòn đảo Duwang không bốc hơi, nó chỉ xẹp xuống như bánh nở bị hỏng. Và vùng biển Sargasso, tù ngục tự nhiên giữa Đại Tây Dương, nằm giữa Đại Tây Dương mênh mông, không giáp bất kỳ đường bờ nào, tồn tại một vùng biển kỳ lạ đến mức người ta gọi nó là nhà tù tự nhiên của trái đất, vùng biển Sargasso. Đây là vùng biển duy nhất trên thế giới có ranh giới được xác định bởi dòng chảy chứ không phải đất liền. Tưởng tượng như giữa đại dương rộng lớn có một hồ nước không bờ, nước xoay vòng, dòng biển trôi bồng bềnh và tàu thuyền đi vào thì chưa chắc đã ra được. Từ thời hàng thế kỷ trước, thủy thủ châu Âu khi đi ngang Sargasso đã nói rằng họ cảm giác như đang đi vào vùng đất bị thời gian lãng quên. Biển phẳng lặng đến đáng sợ, gió yếu gần như không thổi, còn dưới mặt nước là vô số thảm rong biển vàng như những cánh tay dài bám lấy thuyền. Có người còn kể rằng họ mất nhiều ngày trời chỉ để thoát khỏi lớp rong biển đặc quánh, cảm giác như con thuyền đang bị một con quái vật vô hình níu lại. Còn trong thời đại khám phá, nơi này từng bị các thủy thủ gọi bằng những cái tên nghe muốn nổi da gà: biển chết, vùng không thời gian, cái bẫy vàng, bởi rong biển Sargasso màu vàng óng che phủ mặt nước như một tấm thảm khổng lồ, đẹp nhưng nguy hiểm. Những câu chuyện bí ẩn nổi tiếng nhất của Sargasso bắt đầu từ thời các tàu buồm. Vô số ghi chép kể về những con tàu bị mắc kẹt giữa biển lặng, gió không thổi, nước không xoáy, trời không mưa, nhưng con thuyền vẫn đứng yên như bị đóng đinh xuống mặt biển. Một số tàu được tìm thấy sau nhiều tháng nhưng không còn người trên đó, như vụ con tàu Rosalie thế kỷ 19. Con tàu được phát hiện trôi vô hướng trong vùng Sargasso với cánh buồm còn nguyên, thức ăn còn nguyên, nhưng toàn bộ thủy thủ đoàn biến mất không để lại một lời nhắn. Nhiều người cho rằng Sargasso là ngôi nhà chung của những con tàu ma, vì nơi đây nổi tiếng với hàng loạt xác tàu trôi dạt hàng trăm năm, nằm xếp lớp trong lòng đại dương như một nghĩa địa khổng lồ. Cũng có truyền thuyết nói rằng giữa lớp rong biển rậm rạp có những xoáy nước ẩn, có những sinh vật biển to lớn núp dưới bóng tối, hoặc những vùng im lặng kỳ lạ khiến tín hiệu và la bàn hoạt động bất thường. Vậy khoa học nói gì về những hiện tượng kỳ lạ của vùng biển Sargasso? Thứ nhất, nơi đây nằm giữa vòng xoáy khổng lồ của dòng hải lưu Bắc Đại Tây Dương.
Dòng chảy xoay vòng liên tục giống như một chiếc máy giặt khổng lồ, cuốn dòng biển và rác trôi vào trung tâm, khiến nơi này đặc quánh bởi các mảng Sargassum nối dài hàng trăm km. Chính lớp dòng dày đặc này từng khiến tàu buồm bị cản trở mạnh, đúng nghĩa kẹt như dính keo, tạo cảm giác bị giam giữ trong biển cả. Thứ hai, vùng biển này nổi tiếng là không gió trong nhiều thời điểm. Với tàu buồm ngày xưa, không có gió đồng nghĩa với việc không thể di chuyển. Tàu bị kẹt ở giữa biển cả bát ngàn, khiến thủy thủ dễ kiệt sức, bị mất nước và rơi vào trạng thái hoảng loạn. Những con tàu bị bỏ lại, trôi vô hướng, sau đó được tìm thấy ở nơi khác, tạo ra hiện tượng tàu may. Thứ ba, rong Sargassum dày đặc tạo ra một hệ sinh thái đặc biệt. Nó không kéo tàu xuống, nhưng nó có thể cuốn vào bánh lái và cản nước cực mạnh. Bạn có thể tưởng tượng nó như việc đang đạp xe bình thường mà bánh sau dính một bó dây thừng, xe vẫn đi được, nhưng cực chậm và dễ mất kiểm soát. Thứ tư, về nghĩa địa, tàu may thực tế là dòng xoáy hải lưu khiến xác tàu bị cuốn vào trung tâm và nằm lại ở đó hàng trăm năm. Không phải do lời nguyền hay quái vật biển, mà là một quá trình tự nhiên giống như việc rác trong hồ bơi luôn bị hút vào một góc nhất định. Tuy nhiên, vẫn có vài trường hợp bí ẩn như những con tàu được tìm thấy nguyên vẹn nhưng không còn người. Khoa học có thể giải thích một phần thủy thủ có thể bỏ tàu để tìm đường sống hoặc gặp tai nạn bất ngờ, nhưng vì Sargasso quá rộng, họ không bao giờ được tìm thấy nữa. Tóm lại, vùng biển Sargasso không có quái vật biển, không có ma ám và không phải cổng sang thế giới khác. Nó là nơi kết hợp giữa địa chất kỳ lạ, dòng chảy xoáy mạnh và sự tĩnh lặng đến đáng sợ, khiến người xưa dễ lầm tưởng rằng họ đang đi lạc vào một thế giới khác. Chính sự hòa trộn giữa khoa học, tâm lý thủy thủ, những chuyến tàu mất tích và các truyền thuyết rùng rợn đã biến Sargasso thành một trong những vùng biển bí ẩn nhất lịch sử, một nhà tù tự nhiên giữa đại dương, nơi thời gian như ngừng lại, còn biển cả thì yên ắng đến mức muốn làm người ta phát điên. Giờ thì nhớ like và đăng ký kênh, chờ đón video tiếp theo sẽ là những bí ẩn có thật ngoài đời rợn người hơn thế nhé.